Khi mà người vợ lớn hơn mình hơn 20 tuổi như thế, xét thấy là đã bằng tuổi mẹ mình rồi đúng không? Đúng rồi. Khi mà anh đi ra ngoài thì anh thấy những cô gái trẻ đẹp hơn thì khi nào mà anh nảy sinh ra cái lòng mà mình sẽ đi tán tỉnh người ta rồi mình cưới thêm vợ bé về không? Con bò này đi nhanh thế anh nhỉ? À, ôi thế em thấy chị nhà mình kia là cũng chững tuổi đấy, tức là chị lớn tuổi hơn anh đúng không? Đúng rồi. Chị lớn hơn bao nhiêu tuổi? Quý vị khán giả thân mến, thực ra hôm nay kênh đi quay một hoàn cảnh khác cơ, nhưng mà trong quá trình vừa đi vừa hỏi dò đường thì vô tình phát hiện ra một hoàn cảnh cũng hết sức đặc biệt, cho nên là kênh quyết định ghé qua ghi hình lại, cùng họ chia sẻ những cái câu chuyện trong cuộc sống và mang lại những cái điểm mới mẻ tới cho tất cả quý vị chúng ta cùng theo dõi nhé. Khi nhắc tới tình yêu đôi lứa ấy, thì chúng ta thường thấy những cặp đôi người đàn ông lớn hơn người phụ nữ, thậm chí lớn hơn 2 hoặc 3 giáp, đó là chuyện hết sức bình thường trong cuộc sống. Nhưng mà trong cái hoàn cảnh này thì nó lại ngược lại cái vấn đề đó. Người vợ lớn hơn người chồng hình như là 2 giáp ấy quý vị. Lát nữa YouTube TV sẽ vào sâu bên trong để tìm hiểu rõ hơn và truyền tải lại cái nội dung chi tiết hơn tới cho quý vị nhé. Xem nào cái cuộc sống của họ có diễn ra hạnh phúc hay không, và trước đó vì sao một cặp đôi khập khiễng giữa người vợ và người chồng như vậy thì họ đến với nhau bằng cách nào, cuộc sống của họ thường ngày như thế nào. YouTube TV sẽ truyền tải lại một cái nội dung hết sức chân thực tới cho tất cả quý vị. Mở đầu video, YouTube TV xin gửi lời chúc sức khỏe và bình yên tới tất cả quý vị khán giả đã luôn yêu mến YouTube TV. Ôi đây có con bò này. Mình đi đâu về anh? Mình đi lấy củ. Lấy củi hả? Vâng. Ôi con bò này nó thấy người lạ nó có không? Không. Đây là cái củi của mình đây hả? Vâng. Ôi. Mình vô tình gặp anh này thì mình nói chuyện một chút nhé quý vị. Nhà mình ở đâu xa không anh? Nhà mình đây, ngay đây. Nhà ngay đây thôi hả? Vâng. Mình đi dắt củi. Thế mỗi một mình anh đi thôi à? Mỗi mình thôi à? Vâng. Thế chị sau này? Chị Chị này là vợ của anh à? Vâng. Ôi thế để cho họ xe họ đi trước đi nhỉ. Đi qua được. Thế đi qua đây. Ở trên này thì bà con vẫn đi chặt củi bằng bò con lôi quý vị. Giống như quý vị nhìn thấy con bò này nó đang lôi củi ấy. Con bò này đi nhanh thế anh nhỉ? Ôi thế em thấy chị nhà mình kia là cũng chững tuổi đấy, tức là chị lớn tuổi hơn anh đúng không? Đúng rồi. Chị lớn hơn bao nhiêu tuổi? 20 mấy tuổi. 20 mấy tuổi hả? Vâng. Thế bây giờ anh nhà mình bao nhiêu tuổi rồi? Anh hôm nay 29. Đây chúng ta cùng bước vào nhà của anh thanh niên này để chúng ta bầu bạn nói chuyện tâm sự cùng với gia đình một chút nhá. Ôi rồi nhà mình cũng hoành tráng đấy anh nhỉ? Ôi nhà mình giống quý vị nhìn thấy thì bước chân vào nhà anh ấy là một cái căn nhà xây như thế này, xung quanh bể nước rồi đầy đủ hết luôn. Ở trên này là vùng cao nguyên đá cho nên là cái lượng nước cực kỳ khan hiếm. Bà con phải xây những cái bể như thế này để mình tích nước mưa để uống quý vị. Bể như thế này là không phải nhà nào cũng có thể xây được, mà phải thực sự có điều kiện thì mới xây được. Nếu như mà không có điều kiện đó là mùa khô là mình phải đi tìm nước ở trong cái hang hốc đá xa, rất xa, cách tầm khoảng độ 2-3 cây, thậm chí nhiều hơn thế, mình đi bộ mình xách nước về. Còn những nhà có điều kiện thì luôn luôn xây cho mình những cái bể như thế này để mình đựng nước. Thế là mỗi lần dắt bò qua bên kia là phải dắt thông qua cái bếp to như thế này. Hồi ở đây cũng hay lắm. Cái này là mình cũng có thể chấp nhận được, bởi vì là xung quanh toàn là đá nên là không có đường đi, nên là muốn dắt bò qua cái chuồng bên kia thì phải qua cái không gian bếp như thế này. Ở trên này thì bà con không có kiêng kỵ bất cứ một điều gì hết, cho nên chuyện này là chuyện hết sức bình thường. Đây mình qua đây tham quan một xíu nhỉ. Ui đấy, ở đây thì bà con luôn luôn tận dụng những cái vách đá để làm cái tường bao cho những cái căn nhà của mình luôn. Ở trên này thì mỗi lần vào nhà là luôn luôn thấy bà con tích trữ những cái đống củi to như thế này quý vị. Tích để đây để với mục đích là mình tới mùa đông là mình đun. Mùa đông ở đây bà con hầu như là chỉ ở nhà thôi chứ không có thực hiện mùa màng. Mùa đông cũng không trồng được gì, chỉ có ở nhà đun bếp sưởi rồi làm những công việc lặt vặt cắt cỏ cho gia súc thôi.
Ui rồi ôi. Lúc đầu em tưởng một con bò mà cuối cùng 2 con bò. 2 con. Ui rồi thế đẳng cấp quốc tế đấy nhề. Có bé Nuôi 2 con. Ôi nhà anh này siêng năng nhỉ. Nói chung là quý vị biết ở trên này á, cứ hộ gia đình nào mà siêng năng chịu khó cần cù là luôn có một cái tài sản khá lớn nha quý vị. So với những người giàu có thì mình không nói, nhưng mà so với điều kiện nói chung ở bà con ở trên này á, như thế này là đối với Cú Đúc TV quan sát là rất ok rồi. Có bò, có lợn, có gà và có nhà một cách khang trang đầy đủ. Rồi có cả giấy trồng ngô để ăn mèn mén nữa, không thiếu bữa ăn trong gia đình, như thế là rất tốt. Thế cả 2 con bò này anh đều nuôi để mà mình kéo củi với lại là phơi ngô, đi cày phải không? Đúng rồi, củ thì mình không kéo, coi kia là mình vừa mới giải để sau này mình cài thôi. Bởi vì ví dụ là nó chưa biết kìa. Để sau này mình cài thì để nó mình dễ dạy nó thôi. Anh nhà mình nhìn rất trẻ, mới có 27 tuổi thôi. Chị nhà mình có biết nói tiếng phổ thông không anh? Không ạ. Còn trên giờ hay lù nhá là đó. Chị bác hay lù nhá là. Chị không biết nói tiếng phổ thông thì em nói tiếng Mông với chị nhỉ. Còn trên giờ hay lù nhá là cũng được, có hay lù Mông quá rồi. Hay lù Mông sao chị bác hay lù nhá là. Quý vị thân mến, đây là chị nhà mình, đó là vợ thân yêu của anh chàng đẹp trai kia, là một đôi hết sức là khập khiễng về độ tuổi đấy, nhưng mà gia đình anh chị này có vẻ là sống rất là hạnh phúc quý vị. Chị năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Xong nó có cho xong rồi. Giống như nó chia thì tao chỉ chào trong chỉ chào trâu. Chỉ chào trâu rồi. Chỉ chào trâu rồi tụ đê xong rồi. Chị bảo năm nay chị 56 tuổi. Còn khi nãy anh chồng nói là anh chồng 27 tuổi. Như vậy thì anh chị cứ làm công việc gia đình thoải mái nhá. Một tí mình vào nói chuyện, trò chuyện với nhau nhỉ. Thảo non này ôn này hôn lửa vậy ít liền lọt bên mà lên xích thải rồi. Đi mà. Có thả lù tao chỉ lúc cờ rồi. Mà để trong tết mà chị phá lù nhát la mà lù nhát la chị thảo dù chị mưa cản ta rồi chị phá mình vừa khen chị là chị nói chuyện rất dễ thương, rất gần gũi, nên là chị cười, chị bảo là tiếc là chị không biết nói tiếng phổ thông thôi. Anh nhà mình đang thả bò chạy quý vị, đang thả bò chạy tập thể dục ấy. Tức là nuôi 2 con thì anh ấy chia sẻ rằng là đưa một con đi kéo gỗ rồi, đã được ở không gian bên ngoài rồi thì về con này mà không thả chạy thì nó giận, bò nó giận đấy, nên là mỗi lần về là anh phải thả bò chạy tới đâu là anh dắt dây chạy từ đấy, cứ cho bò tập thể dục như thế này thôi. Ai già, thế là chạy là chỉ chạy 2 vòng thôi. 2 vòng. Là chạy 2 vòng là nó tự động nó biết về. Ai già, bò nhà này khôn lắm quý vị. Tức là nó phải mỗi ngày nó phải được chạy 1 vòng lên, từ trên xuống là 1 vòng, từ dưới lên là nó mới chịu. Bò nhà chị khôn nhỉ, nè tôi nhiều đàn dê thế rồi. tôi nhiều để nếu xin nhớ nếu muốn cho cả chế ít khử tên thì cho ní rau, ít khử tên thì cho ít rau rồi. Nếu cho tụi mày là mà nên tin nữa cha tụi lo một trái lử tá mà thế li ho lo thế nhon hơn qua thế chỉ chuẩn ti. Chị ấy chia sẻ rằng là mình phải thả liên tục. Đấy, con kia thả về rồi thì phải thả con này, nó phải bắt buộc nó phải được chạy như thế thì nó mới chịu được, chứ còn không là để dưới kia là nó để trong chuồng nó dẫy á. Chị tên gì nhỉ? Colombe Hulicha. Colombe你有会哦？ Vừ. Vừ mà u有会做的哦。Lumbe à? Lumbe hu vừ mà u有会做的。Chị ấy tên là Vừ và họ cũng họ Vừ luôn. Nếu mà xét vào độ tuổi thì Cú Đúc TV phải gọi bằng cô, nhưng mà anh nhà mình thì mình gọi bằng anh, thì mình sẽ gọi cô theo anh nhá, thì mình gọi là anh chị luôn để dễ giao tiếp quý vị. Em vào quay cái nhà của chị một tí nhá. Cú thay cái này lúc chế mình gì hết rồi. Chính xác. Đấy, anh chị nhà mình đã xây cho mình một cái căn nhà hoành tráng như thế này. Vào nhà là không thiếu bất cứ gì. Xe máy. Xe này mình mới mua à? Xe về mới mua được. Chưa có biển số nhỉ? Mình mới mua. Cái này mình mua bao nhiêu đây? Mình mua xe hơn 10 mấy triệu. Thế ở trên này có một cái xe đi thế này cũng ok rồi. Nói chung là gia đình của anh chị này cũng khá giả quý vị, không đến nỗi là thiếu thốn, ok được.
Ở trên này là nói chung là mình cứ siêng năng chịu khó, mình làm việc là có ăn có mặc, còn lười biếng là nghèo đó. Cuộc sống nó luôn như vậy rồi. Thôi mình ra ngoài này tâm sự với anh chị một tí. Cái này là mình đem về đun đúng không? Đúng rồi. Vâng đấy. Ở trên này thì bà con là đun bằng bếp củi nha quý vị. Mùa đông là toàn bộ dùng bằng những cây củi gỗ to như thế này thì mới chịu nổi. Còn mùa đông mà không có cây củi gỗ to là không đỡ được cái thời tiết lạnh giá trên này đâu. Trên này nó lạnh lắm, lạnh bút lắm, đôi khi đến có thể là gần 0 độ. Lạnh lắm. Mình ở dưới Nam gọi là lạnh, ở trên này gọi là rét. Rét thì cái từ ngữ nó nặng hơn cái từ lạnh. Rét đậm rét hại ấy, còn không có từ lạnh đậm lạnh hại đâu. Bởi vì là ở dưới miền Nam ấy thì không có mùa đông nên là mình chỉ thấy se lạnh thôi. Ở đây là mình ăn mẻn mén hay là ăn gì anh? Mình bé như trước mới vào ăn, nhưng mà được 1-2 năm này thì em không ăn. Thế là theo như anh chia sẻ là anh chị đã thoát khỏi cái cảnh nghèo ăn mẻn mén rồi quý vị. Ở trên này nếu mà được ăn cơm gạo đó là những cái gia đình khá giả ấy. Còn ăn mẻn mén là những gia đình mà khó khăn hơn một chút. Dĩ nhiên là ăn mẻn mén nó không phải là một cái bữa ăn thiếu thốn đâu, nó rất đầy đủ. Có những gia đình người ta ăn quen rồi, có cơm gạo người ta cũng không ăn. Nhưng mà đa số là ăn mẻn mén, là điều kiện kinh tế còn hơi khó khăn một chút quý vị. Nhưng mà anh đã thoát ăn mẻn mén được 2 năm nay rồi. Đây vẫn để lại di tích ăn mẻn mén đây nhỉ. Cái này là ngày xưa là mình đồ mẻn mén đúng không? Đúng rồi. Ôi vào nhà anh chị là khang trang đấy. Nói chung là có một cái không gian bếp riêng và to như thế này. Nhà anh chị là ok đấy nhỉ. Cái gì đấy? Bánh. Bánh gì? Bánh ngô. Cái này là mình làm bánh ngô. Ui thế thì mình làm từng cái to thế nhỉ. Em có thể thử một miếng được không? Vâng, thử được. Đây là bây giờ là mình bỏ ra ăn luôn hay mình còn chế biến nữa? Ăn luôn thôi. Ăn luôn hả? Chín rồi hả? Chín rồi nhưng mà cấm rồi. Cái này là mình nướng đúng không? Đây quý vị có thể nhìn thấy cái bánh ngon chưa? Vô đây là Cú Đúc TV thấy thoang thoảng mùi thơm ấy. Thế để mình thử một miếng xem nào. Em thử một miếng nhá. Vâng, cứ thử. Ở đây là em thấy nó loang loáng cháy vàng như thế này là mình nướng hay là mình luộc? Nướng. Ngon đấy. Kiểu này một tí phải xin anh một cái về. Nói tí cho anh. Cú Đúc TV sẽ xin một cái về để mình ăn nhá. Cái bánh ngô này cả đời chưa bao giờ được ăn một lần. Nó bùi nó thơm lắm. Này lấy nó thơm, nó có một cái vị thơm rất là đặc biệt đấy quý vị. Tạm thời em để đây nhá. Một tí nữa em sẽ xin một cái về, chắc là anh cho thôi. Bà con trên này khi mình xin cái gì là người ta đều cho hết, ấm lòng lắm quý vị. Ở đây là mình đun bằng bếp củi nhỉ. Đúng rồi. Thường là mình vào những cái hộ dân là luôn luôn có một cái bếp củi như thế này với lại một cái lò này để mình nấu cám ấy quý vị. Vùng cao ở trên này là bà con luôn làm những cái lò to và thật to, và có bếp củi để mình sưởi ấm vào mùa đông. Không gian rất là gọn gàng, đầy đủ, nói chung là không thiếu bất cứ một cái gì hết. Anh là một người đàn ông mẫu mực trong cuộc sống. Được, chuẩn mực. Anh nhà mình tên gì nhỉ? Em tên Sình ạ. Sình. Vâng. Cái gì Sình ấy? Thảo Mỹ Sình. Thảo Mỹ Sình. Năm nay 27 tuổi. 29. 29. Còn chị nhà mình là 56 tuổi. Thế là một đôi khập khễnh về độ tuổi cũng khá lớn. Ở đây là vợ lớn hơn tuổi anh chồng nhà mình. Chị nhà mình đang làm gì nhỉ? Có tất tỏ đang chỉ lên đợt nó. Tôi tao. Quân tao. Tôi chỉ quân tao. Quân tao chắc mà chỉ na là đàn thế cho lão mà tôi chỉ sao khó tiết na chắc mà chỉ na là tôi chỉ sao khó tiết cho trẻ. Cô ấy làm cái vải để mình thêu quý vị. Ở trên này bà con đi đâu mình cũng rất dễ bắt gặp cái cảnh mà bà con dùng những cái sợi lanh như thế này để mình làm vải để mình dệt ấy. Anh Sình cho em hỏi là anh là một người trẻ tuổi, vì sao anh lại không đi tìm những người vợ trẻ ngang lứa hoặc là thấp hơn mình để mình lấy, mà anh lại quyết định đi chọn một chị lớn tuổi hơn mình tận 20 mấy tuổi? Vì trước đây thì mình mới rất người khổ nên thì mình mới quyết định lấy bà già thôi. Tức là mình nghèo khổ mình mới quyết định lấy bà già. Đúng rồi. Thế thì lấy bà già về mới có ăn có mặc à hay là như thế nào?
Không, mình lấy về với làm vợ chồng với mình ấy, không phải là lấy về để có ăn có mặc đâu. Mình nghĩ là mình lấy về để làm cái gia đình của mình ấy. Theo như anh chia sẻ là ngày xưa mình nghèo thì mình không lấy được vợ trẻ thì mình lấy bà già. Thì tức là bà già đã có một khối lượng tài sản cố định rồi mình tới lấy họ hay là như thế nào? Không, mình trước thì vợ nó có gia đình rồi, nhưng mà chồng nó mất rồi. Chồng mất. Thì mình quyết định để lấy bà này. À, quyết định lấy bà. Thế thì anh lấy bà thì bà đã có một cái khối lượng tài sản nào chưa? Có rồi, nhưng mà với ở bên kia thôi, không phải đây. Hả? Ở bên kia? Đúng rồi. Thế là toàn bộ cái cơ ngơi này là do hai vợ chồng tự tay làm ra chứ không phải là của bà? Vâng, đúng rồi. Cú Đúc TV đã hiểu những lời mà anh Sành chia sẻ quý vị. Tức là ngày xưa anh nghèo khó, cho nên là rất khó để lấy những người phụ nữ trẻ hoặc là ngang lứa với mình. Tức là không ai lấy mình ấy. Chứ không phải là cái ý định của anh là lấy bà già để về mình thừa hưởng cái khối lượng tài sản của chị này. Hoàn toàn không phải như thế. Nếu mà chúng ta nghe không rõ thì chúng ta sẽ rất hiểu lầm. Tức là hai người lấy nhau về thì tự tay xây dựng một cái cơ ngơi như thế này. Mình nghèo khó thì mình có thể lao động và mình tạo ra của cải thì mình lấy vợ trẻ chứ. Nhưng mà mình quyết định là lấy bà rồi thì mình thôi lấy bà mình thôi, không lấy ai nữa. Quyết định lấy bà rồi mình không lấy ai nữa. Thế là anh có một cái đạo đức trung thủy hết sức đẹp đẽ trong cuộc đời đấy. Anh chị đến với nhau lâu chưa nhỉ? Được 11 năm hay 12 năm rồi. Đã lấy được 12 năm rồi. Thế mình có em bé chưa? Mình có con chưa? Chưa hả? Thế nguyên nhân làm sao mình lại không sinh con? Vợ thì nó không có rồi. Thế là vợ quá tuổi sinh con rồi quý vị. Khi mà hai anh chị đến với nhau không có con chung thì anh có thấy buồn không? Vẫn buồn, nhưng mà thằng em nó lại có hai đứa nữa, thì lúc nào thằng em hai đứa của thằng em nó mới vào đây chơi thì... Tức là em của anh là có hai đứa con nữa, khi nào hai đứa con cũng lên đây chơi. Đúng rồi. Thế tại sao mình lại không đi nhận con nuôi về? Thôi mình rất khổ rồi thì mình không nhận nữa, để sau này thì thằng em nó có hai đứa rồi thì nuôi hai đứa này thôi. Tức là mình có thể nói là chung sở hữu hai đứa con của đứa em luôn. Ví dụ sau này mình già lên thì hai đứa con có thể là chăm sóc cho mình. Đúng rồi. Nhỉ? Đúng rồi. Điều này có thể xảy ra không? Có đúng không? Anh Sành này, khi mà anh tới thôi bây giờ thì mình hỏi chị đi. Chị cho em hỏi cái này. Thế là ngày xưa mình đến với nhau đó là anh Sình tới tán chị hay là chị tán anh Sình? Anh này ti cũng không có lên nó thọng gió này suy yếu ấy tì lầu tua thả cỏ là chỉ có muốn thả tì lầu. Nè chỉ có thả con này chè này tuần tàu này cha thoa cổ u lon tròn này nhớ xin thả. Tức là chị ấy chia sẻ rằng là anh ấy tới hỏi chị để cưới chứ không thông qua một cái cuộc tình hẹn hò nào hết. Anh Sình, anh lấy chị là anh không có tán chị hả? Không Là mình thấy chị là mình thấy thích trong lòng là mình tới hỏi luôn à? Mình thích lúc vợ thì với là cô của mình nữa. Thế là anh Sình nhà mình là trẻ mồ côi quý vị, đúng không? Đúng ạ. Không có mẹ không có cha. Bố thì mất sớm, mẹ đi làm gia đình mới. Bố anh mất sớm. Mất lúc anh bao nhiêu tuổi? Bố mất lúc anh với 8 tuổi, 7 tuổi đấy thôi. Mất xong sau đó rồi mẹ bỏ đi lấy chồng. Đúng rồi. Mẹ cũng không đem các anh đi cùng luôn. Còn đưa hai thằng em đi. Đưa hai thằng em đi. Còn để lại cho anh ở cứ bơ vơ như vậy. Để hai anh em. Ôi, theo như anh chia sẻ thì cái cuộc sống của anh đã từng trải qua trong một cái giai đoạn thiếu thốn tình cảm từ mẹ và cha quý vị. Chính vì điều đó thì có lẽ là anh đã có nhiều cái nỗi khổ tâm và mới quyết định đi lấy một người lớn hơn mình hơn 2 con giáp. Thế thì mới đầu ấy là anh ấy tới hỏi chị là chị đồng ý luôn à? Thầu như tôi nông coi có cả lo tạ xin đó.
我哩你都弄这都打老爹都年代，กูหายเดียว哩กูไม่ยอมต่อได้ละที่จะย้อนเขาย้อนที่ทำยันชัวร์ซื้อนี่กูจะจนเนี่ยจะนี่หายใจหลานลงทุนนี่ย้อนนี่กูได้ลงทุนนี่ย้อนเลย Chị ấy chia sẻ rằng là khi mà anh ấy tới hỏi chị ấy thì chị vẫn đồng ý luôn, bởi vì là chị thấy cái hoàn cảnh của anh mồ côi như thế thì chị cũng nảy ra cái lòng thương và kết duyên với anh ấy. Tới tại thời điểm bây giờ như anh chia sẻ khi nãy thì hai người đã lấy nhau được 11 đến 12 năm rồi, là một cái quá trình cũng khá là lâu rồi đấy quý vị, thâm niên rồi. Cũng một điều nào đó chứng minh cho cái cuộc tình này nó bền vững lâu dài. Anh Sình này, em hỏi anh một câu như thế này nhé. Khi mà người vợ lớn hơn mình hơn 20 tuổi như thế, nếu mà xét thấy là đã bằng tuổi mẹ mình rồi đúng không? Đúng rồi. Khi mà anh đi ra ngoài thì anh thấy những cô gái trẻ đẹp hơn thì có khi nào mà anh nảy sinh ra cái lòng mà mình sẽ đi tán tỉnh người ta rồi mình cưới thêm vợ bé về không? Không. Không hả? Vì sao? Mình đã khổ đủ rồi thì mình không muốn lấy ai. Tức là anh chia sẻ anh đã khổ đủ rồi. Trong quá trình tuổi thơ ấu cho tới lớn thì đã rất khổ rồi, thì anh không muốn lấy nữa. Khi mà anh tới lấy chị thì hai người bảo ban nhau chung sống với nhau, cùng đồng cam cộng khổ với nhau, đã xây dựng cho mình một cái cơ ngơi khá là ổn định như thế này, thì anh có lẽ là anh rất biết trân trọng. Cái nhà này là mình tự xây ra hả? Thằng Quang có chú anh chị giúp đỡ. Mạnh Thường Quân xây. Mới đầu thì Group TV hiểu lầm cứ tưởng là anh chị tự xây lên cái căn nhà to bự như thế này, nhưng mà không phải. Nhưng mà theo anh chia sẻ thì có các Mạnh Thường Quân đấy quý vị, hỗ trợ xây cái nhà này cho anh chị, bởi vì có lẽ là thấy khổ quá rồi các Mạnh Thường Quân giúp đỡ đúng không? Vâng, đúng rồi. Trong cuộc sống này rất cần cái sự chung tay như thế để mình lá lành đùm lá rách. Tuy rằng là các Mạnh Thường Quân có điều kiện hết sức khá giả, nhưng mà mình mỗi người bỏ vào một tí thì đã giúp được những cái mảnh đời mồ côi đã có những cái cơ ngơi đẹp như thế này để họ tự tin trong cuộc sống, thực sự là một điều rất tốt và đẹp đẽ trong cuộc đời này. Chị cho em hỏi rằng là trước khi chị tới lấy anh thì chị đã có một đời chồng nào chưa? Ôn đề có yếu tỷ lệ có một một gì? Ủa đi lo vô tí lào chạy tới mua mà mua mi túi mình nhủ ta cho tụi tí lào đánh tay là lo vô tụi ni chạy cũng thì chỉ mua rồi ạ. Đấy lần đầu này nhau. Trước khi tới đấy anh thì chị nhà mình đã trải qua một đời chồng và đã có con và đã có cháu rồi quý vị. Như thế thì nếu mà xét ra thì không khéo là con trước của chị còn lớn tuổi hơn chồng nhà mình nhỉ. Hai lên tới tê canh rõ có tê mi tu mình nhủa tòn tê tư lo đồ có tụt dí thảo nó rồi. Này lo như lo của tụt dí này tàn thôi rồi. Tổng con dạo chạy tê giàu của tụt dí này chứ những đứa con lớn của chị á là lớn tuổi hơn chồng của chị, chỉ có một bé gái út là nhỏ tuổi hơn chồng của chị bây giờ thôi. Như vậy thì thi thoảng con của chị có tới đây thăm vợ chồng anh chị không? Bố một tiệc canh rõ ấy có tê mi tu mình nhủa tuổi sai chuẩn này. Ủa đi tôi mà này chỉ tụi mình lo mà này chỉ chơi một giò lúa, tụi mình giao chỉ giò lúa chạy tụi mình giao này chỉ tôi này chỉ ở mấy cái rau chạy ít lúc khử tên này cứ tôi này rau. Tức là con cái của chị vẫn thường xuyên tới thăm vợ chồng anh chị ở đây. Thế thì con của chị có thương chồng của chị không? Có tìm tụi mình nhổ của lu có tụt gì nào? Lu thường tụi mình tôi giàu này lu mà này cô tôi vừa tên nhiều mùa tầm chỉ chia tên này hàng gam chỉ chia tôi bui vừa khẩu trầu tên thế tức là chị chia sẻ là con của chị hoàn toàn thương vợ chồng anh chị và thương chồng của chị nhé. Thi thoảng là con chị bán bò là vẫn gửi tiền lên cho anh chị để sinh hoạt đấy quý vị. Đây là một cái đạo nghĩa rất tốt. Khi mà có một người chồng trẻ lấy mẹ mình và chăm sóc mẹ mình tốt như thế này, không để mẹ của mình bơ vơ và cô đơn, thì chắc chắn là những đứa con đó sẽ rất hiểu chuyện quý vị, sẽ rất hiểu chuyện. Và chị chia sẻ là minh chứng cho điều đó. Thế thì con của chị lên đây thì có gọi anh chồng nhà mình là bố không? Có tên mấy tụi nhựa là nó bố khu tì là hút gì nào? Li hu mà, li dù cú rồi vô là chè chẳng nhớ chỉ hút gì nào, hay là cho mình nhựa thì đi ta ní tụi lùa xí lo mình xài mi vào lo này cú lú chảo mà mi tu mi nhá lo tua chỉ má chỉ nô lo này thì chỉ má chỉ nô thì
nhớ nên để cho miệng tiếp tôi chỉ họ mua vô mi tụ cái đầu là chua kỹ cho miệng nó chỉ để mình nhỏ mà họ mua mỗi giá chỉ nô rồi thì ôi hụt tỉnh mà hai cho mình nhỏ cho miệng tôi trả chuối chứ chỉ mà chỉ nô cái cho miệng tôi chuối nhớ cho miệng tôi xia để cho mình nô cho chỉ hai cho mình nhỏ nếu lúc nó chỉ để rồi cứ hụt cho miệng sao đào cho miệng nó chỉ là chỉ tao yếu tụi lão này cô yêu húi mù chị dù sao là cộng nó theo như chị chia sẻ thì những đứa con hoàn toàn là thương anh chị và thương chồng của chị, gọi chồng của chị là bố một cách hết sức bình thường quý vị. Đôi bên gia đình có những bữa ăn thì luôn luôn tới gọi bố mẹ xuống chia sẻ, và bố mẹ trên này có những bữa ăn luôn luôn gọi những đứa con lên chia sẻ, tức là đôi bên gia đình luôn có cái tình cảm gắn kết với nhau rất tuyệt vời trong cuộc sống. Chị cho em hỏi như thế này nhá, cánh đàn ông của bọn em á là khi nào cũng thích lấy vợ trẻ, vợ càng trẻ càng tốt. Đấy, thì cánh phụ nữ của chị thì có luôn luôn nghĩ rằng là mình luôn luôn thích những người chồng của mình trẻ không? Nông có lên nói nè thì bây giờ nên để thầu tư tư sáng nhẹ yếu cho mình xài lúa rồi. Bây giờ thì nên cho bọn nè bộ nhẹ yếu tới tụi chỉ lúa đôi yếu thế. 我哩哦，有几年个有人家做梦水诶，可能有年啫，那就真正了，就别就半年了，就个几三就啊，就人家做梦一头加了头了做这啊，有点哩，有点我烧到有点有到有点啊，个小阿几代啊，你咪路路你这。giờ này chỉ cho做nhẹ đấy chị sau buổi này mua đánh tao thế trong mong là vô tao dùng thế. Chị chia sẻ một cách rất là tinh tế và rất là hiểu biết như thế này. Chị bảo mình không muốn lấy thì bây giờ cái duyên số đã tới rồi thì mình cũng không tránh được. Như thế khi mà chị được sở hữu cho mình một người chồng trẻ như thế và siêng năng và có đạo đức tốt như thế thì chị có cảm thấy cưng anh ấy và thương anh ấy không? Có nhớ tới tụ chỉ lúa lên đợt nọ thì lúc xưa đâu thì lúc xưa bao lúc có trả lên đợt nọ có bộ rong xưa thì có bộ lúc ní tan thở có tụ khen lúc cha chỉ lúc nè cứ mua cho họ liền mua cho họ té mà cái rau nè mua mấy tụ nè mua món tụ xứ nè cứ mua trên mua giờ tiền xin mua chị nông nè cứ tàu số ô tiền nông tê ít khử nữ tàu số ô tiền nông tê xí chị dù tiền nữ cứ chị dù cứ lúc nữa chỉ cái dù ta dù tiền dù một lại cho rau nhung cha kèm chỉ tê mà tê tiền ô một bao thâu sao bữa rau nhung ô tiền dù một lại tê cho số kèm đầu tiền dù tiền mà hình mà ô biểu mình chỉ chú mũi trả mà tôi tổ nữa tôi thôi dù tìm mi rau tê xí dù cứ tiền dù lúc nữa dù tiền ô ít tuần này ô cứ bao xa tiền nếu gì nếu cũng cứอยู่รู้nếu thế ít tuổi thay tuổiรู้rồi thế mà thế họ bây giờ mà cứ chứ mua là cao ni phải đó họ để ô nhớ nếu cho lo cho chơi mà lo hôm nay ta dù bên này cái từ trong cảnh. Theo như chị chia sẻ là chị rất thương anh nhà mình nha quý vị, không những thương mà còn rất cưng anh nhà mình. Anh chị đã thường xuyên là biết chia sẻ những công việc hàng ngày cho mình chứ không bao giờ mà phân biệt công việc hoặc là tị nạnh nhau. Người chồng làm cái này nặng một tí thì người vợ lại chia sẻ công việc, và ngược lại người vợ làm cái công việc gì nặng thì người chồng lại chia sẻ như thế thì mình phải cưng chồng nhà mình như kiểu là cưng trứng, nâng niu như nâng trứng ấy nhỉ. Vì giờ lên đó giờ dù dình lúc dù tụi chí dạ lê ilu miệt tay dù lúc là nó giờ dù lúc mà dù có chỉ lúc dù rồi dù ý tụ lâu giờ dù rồi dù nếu chẳng bia nếu cô rồi dù nếu chơi cô giống ý à li à nếu chi nào là mà ít xa lộ tụ bao nhiêu mấy xa lộ ô nếu tụ bao nhiêu dù ít xa lộ nếu nếu chi lúc nếu giờ tụ chỉ mua rồi nếu thì tụ lúa chơi mi khán giả tên rồi dù tiểu 我家姑靠拉哦，去人呢，到人呢，啲我靠拉只包住一隻，我冇去就我冇要咪攞地落攞咪錯到一隻，我個有隻乜都咪都咪有隻，有靠嚟個錢拿就拿後面都大晒，我哋你啲隻乜都咪都咪有攞，有佢走攞啲。佢走用晒全部乜東西啊！只一隻佢走攞晒，有個攞你喎你，冇佢咯，有啲先嘛佢哋，我落數攞一隻快啲，有個冇隻我有個人呢到人呢，打人勁咯，咪咗冇個到隻有好隻燒隻咯，攞人勁嘛到咗隻亂攞我哋冇考慮喎攞到冇攞人勁咯，有好拖呢大環咧，哦舊半đầu大喎啲，隻人勁就有啲。 sao lo nó mỏ chỉ cho chọn tu chỉ trái cú chỉ rồi cú một đế chỉ rồi một lại bữa ra nhiều rồi, một lại chỉ thâu
nè dù chỉ lúc nè ôi trời hay dù chỉ một lúc xe lúc nè mà xe nếu xa non tàu tía nếu cứ xa thì nếu vô tới tụt lừa cái có lú liền dù lầu lú nếu chỉ lú tía nếu tía thì chỉ thả lún tàu tía tụi nếu tía chỉ phát chạy dù nếu tía xe lú dù tía chị chia sẻ rằng như thế này, khi mà chị tới lấy anh ấy thì một bên xét về một bên thì là tình nghĩa vợ chồng, còn xét về một bên thì chị ấy có chia sẻ thẳng là chị như người mẹ người bố để dạy bảo anh ấy quý vị. Đấy, nên là hai cái lĩnh vực này thì nó gộp lại với nhau thì đã có một cái sự chia sẻ tình cảm cho anh ấy, và anh ấy rất thấu hiểu được cái điều đó. Từ những cái sự thấu hiểu, từ những cái chi tiết như vậy thì anh ấy mới yêu thương chị như thế này quý vị. Đó. Chị cho em hỏi là khi mà anh mình đi làm xa thì chị ở nhà chị có luôn lo lắng một điều là anh ấy sẽ đi lấy một người vợ mới về không? Có tụt gì thì cha sĩ mũ hồ lự lên đợt nó từ rồi thì tàu kết đế thế bố một kênh rõ con trai thì nữ mùng kết đế chạy nữ ăn chế từ nửa dâu lò. Ủa đi dù cô chỉ xa tết mà cô chỉ xa tết rồi nếu thì nếu chỉ một lúc sẽ phải thẻ thì cho dù chị dù cô tiền thì lúc sẽ rong á thì dù chỉ cho xa con ta. Chị chia sẻ là chị tin tưởng vào người chồng của mình tuyệt đối, bởi vì đã cùng chung sống với nhau mười mấy năm nay rồi, là anh hoàn toàn không có cái thói đó, nên là chị hoàn toàn không lo lắng. Tức là anh nhà mình là chưa một lần nào là đòi chị là đi lấy vợ bé đúng không? Nếu chỉ một lại rồi thì tay còn một yếu nịa dâu lò rồi. Nếu chỉ tay nếu chỉ tay thầu nhón thầu lúc chơi cho nhẹ các lá chơi cô cho chạy pi này thì cô dù cô mà mi tôi mi nhiều rồi nếu tao sẽ chơi nếu cô muốn thiên ý tụi lùa là ta nếu cho nhanh nhau chơi thầu nếu chỉ mà mi tôi mi nhiều thì ý chỉ mới liệt té chơi tao cá lẩu chơi chúng mình thì phiêu này chơi nếu ta hay cô đấy chỉ chọn trái là mà chỉ mới liệt té cá cho nó hoàn tàu nào cũng mỗi nó chỉ duy bắt thu rồi tới sau nó tổ bớt ly là chỉ một cho bao một vô khoai yuan nia chứ nè. Chị ấy chia sẻ rằng là chưa một lần nào anh ấy đòi chị để đi lấy vợ bé quý vị. Ở trên này ấy thì cũng có một số hoàn cảnh là những người vợ mình đã đẹp rồi, đã siêng năng chịu khó, đã có cái trái tim rộng lượng rồi, nhưng mà vẫn có nhiều người đàn ông người ta đi đòi lấy vợ bé, thậm chí vợ 3, vợ 4, đến tận vợ 10 cơ quý vị. Đấy, nhưng mà anh nhà mình đây là một trường hợp rất đặc biệt, không đòi. Và chị có chia sẻ thêm là chị luôn luôn mở đường lối cho anh ấy đi tìm một người vợ bé về, nhưng mà anh không làm cái điều đó. Đây là một trường hợp hết sức lạ, mà nó lạ theo chiều hướng tích cực, lạ theo chiều hướng chuẩn mực đạo đức hôn nhân. Anh Sình, khi mà mình lấy chị này thì mình có đăng ký kết hôn không? Đăng ký kết hôn thì không. Không đăng ký kết hôn à? Vâng. Thế anh nghĩ thế nào anh lại không đi đăng ký kết hôn? Trước đấy thì mình mới chưa nghĩ ra giấy nữa thì mình không có giấy đăng ký kết hôn. Trước đấy chưa nghĩ ra, thế bây giờ nghĩ ra chưa? Bây giờ nghĩ ra thì mình vẫn không đăng ký kết hôn. Không đăng ký kết hôn là mình cứ ở như vậy thôi nhỉ. Cái vấn đề đăng ký kết hôn hay không ấy thì nó cũng không ảnh hưởng gì nhiều tới cái tình cảm của mình. Khi mà mình sống tình cảm với nhau ấy thì cái giấy đăng ký kết hôn này nó không có ý nghĩa gì. Còn khi mà mình ngược lại như thế, mình mà sống không hạnh phúc thì cái giấy đăng ký kết hôn đó nó cũng chả có ý nghĩa gì nữa, đúng không? Mình có thể ký một phát là trắng, là trở thành một cái tình nghĩa trắng tay ngay. Quý vị có đồng ý với điều đó không? Cái giấy đăng ký kết hôn ấy chỉ là một cái tờ giấy tượng trưng đại diện của pháp luật hợp pháp và hợp lý để mình có những đứa con để mình làm được giấy khai sinh đi học thôi. Nó không hề liên quan tới cái vấn đề tình cảm. Nếu mà tình cảm của mình mà rạn nứt, mà không tốt thì cái giấy kết hôn đó có thể hủy bất cứ lúc nào. Còn khi mình đã sống tốt với nhau thì không cần giấy kết hôn thì vẫn bền vững đến đầu bạc răng long. Đó là cái chân lý của cái hôn nhân của loài người chúng ta ở trên thế gian này quý vị. Anh chị đến với nhau ở lâu như thế này đã có những cái lần nào mà mình xích mích với nhau chưa? Mình hay cãi nhau lớn ấy. Mới không. Không hả? Vâng. Cãi nhau thì ai muốn biết, nhưng mà mình không thích cãi nhau. Mình không thích cãi nhau. Thì nếu mà theo anh chia sẻ thì cuộc sống diễn ra hết sức êm ấm đấy nhỉ. Tức là trong cuộc sống thì chị nhà mình cũng có tuổi rồi,
Nên cái sự hiểu biết và cái sự đồng cảm của chị nhà mình cũng rất lớn, đúng không? Đúng rồi. Có cái lớn cái bé thì chị luôn luôn thông cảm và đồng cảm cho mình nhỉ. Cho nên là cái sự cãi vã với nhau thì hầu như là ít, đúng không? Dĩ nhiên là vợ chồng thì cũng cái xích mích thì nó không thể nào mà tránh khỏi rồi, nhưng mà nó ít nhỉ. Nó qua đi rồi thì chúng ta lại yêu thương nhau, đùm bọc nhau nhỉ. Ví dụ như có chú anh chị này thường xuyên nó cãi nhau, chỉ là mình cãi nhau để hai số nó che cửa mình thôi, mình Vâng. cãi nhau nhiều. Không thích cãi nhau và cãi nhau nhiều, hàng xóm chê cười. Anh đã nhận thức điều đó. Anh Trình này, cho em hỏi thế này, khi mà anh tới lấy một người vợ lớn tuổi hơn mình rất nhiều tuổi như thế thì hàng xóm anh em có phản đối không? Không ạ. Không. Anh em bên mình cũng không phản đối. Không ạ. Bên vợ cũng không phản đối. Hai bên đều mà ủng hộ đúng không? Đều ủng hộ đúng không? Đúng rồi. Thế thì rất nó ok đấy nhỉ. Anh Trình này, hôm nay là em tới thăm anh chị. Em là đi quay hoàn cảnh khác cơ, nhưng mà đi hỏi dò đường thì em lại phát hiện ra cái hoàn cảnh của anh chị ấy rất là độc lạ, nên em tới đây hỏi thăm gia đình của mình. Anh chị đã có một cái sự chia sẻ cái câu chuyện của mình hết sức trung thực và đáng quý trong cuộc sống. Chị nhà mình nói chuyện cũng rất duyên. Trước khi rời đi thì em muốn gửi cho anh chị một món quà nhá. Món quà đến từ Cú Đúp TV. Anh chị có nhận không? Có nhận không? Có. Cú Đúp TV luôn như vậy quý vị. Mình đi tới đâu mình ghi hình, trước khi rời đi thì luôn luôn để lại một món quà yêu thương. Tình cảm của mình luôn ở lại đây mặc dù mình đã rời đi. Em gửi cho chị 2 phong bì nhá. Đến từ kênh của em. Đấy. Tiền là em kẹp ở trong đó, nhiều có tài hơn nó. Giờ compliment mê là do tiền sĩ hấu lúc compliment mà nhiều lúc sẽ đã sẽ lo theo lúc sẽ gọi basic lúc giờ chị để chị sát sáng để chào ô cháu có trình đó bé thả lù rong thế. Chưa chà. Quý vị thân mến, không biết là quý vị thấy hoàn cảnh của anh chị này như thế nào, có độc lạ hay không, có mang lại một cái giá trị bài học về đạo đức hôn nhân cho mình hay không? Xin bình luận bên dưới nhé. Đến lúc Cú Đúp TV xin khép video tại đây và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo. Xin chào.